Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Nguyên liệu cà tím quen thuộc nhưng lúc nào cũng ngon nhờ vị béo, mùi thơm đặc trưng của nó. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một món ăn dân dã hấp dẫn, đó là cà tím xào mắm ruốc. Món này không chỉ đơn giản, dễ làm mà còn vô cùng bắt cơm luôn. Chắc chắn sẽ làm bữa cơm gia đình bạn thêm phần phong phú. Hãy cùng mình vào bếp và thực hiện ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên thì mình dùng 2 trái ớt sừng loại ít cay đó, cắt khoanh để món ăn thêm phần đẹp mắt. 15 gram tỏi, khoảng 3 đến 4 tép đó, băm nhỏ hoặc là xay nhuyễn cũng được ha. Dùng thêm một ít hành lá cắt khúc ra như thế này. Chuẩn bị một thau nước, cho vào một muỗng cà phê muối hòa tan. Tiếp theo mình cắt cà thành từng đoạn khoảng 5 cm. Sau đó mình chẻ dọc làm 3 hoặc là làm 4 tùy theo trái cà lớn hay nhỏ nha. Cắt xong mình cho ngay qua thau nước để cà không bị đen. Rửa sơ cà trong thau nước, rồi sau đó mình chắt nước này ra và cho vào một muỗng cà phê muối. Trộn đều và mình để trong 2 phút. Tiếp theo mình đem đi rửa rồi mình vắt bớt nước nha các bạn. Làm như vậy khi mình xào đó, cà sẽ không bị hút quá nhiều dầu và dễ ngấm gia vị hơn nữa. Mình dùng thêm 200 gram thịt ba rọi. Bây giờ mình xắt nhỏ ra như thế này ha, giống như mình xắt đi kho tiêu đó các bạn. Pha sốt mắm ruốc gồm có 1 muỗng canh mắm ruốc 25 gram, 1 muỗng canh đường, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê ớt sa tế, 1 muỗng canh nước, khuấy cho tan gia vị. Bước chính là mình xào mắm ruốc, cho thịt ba rọi đã cắt lúc nãy vào chảo. Mình cháy lên cho thịt từ từ ra mỡ. Khi thấy thịt đã ra mỡ và vàng xém cạnh như thế này thì mình cho thịt ra đĩa. Còn lại mỡ trong chảo thì mình cho tỏi băm vào phi lên. Khi thấy tỏi hơi chuyển vàng thì mình cho cà tím vào. Xào đều lên với lửa lớn nha. Mình xào trong 2 phút. Tiếp tục mình cho thịt cháy vào đảo đều nè. Sau đó mình nêm sốt mắm ruốc đã pha sẵn lúc nãy vào luôn. Mình cho hết lượng sốt vào luôn nha các bạn. Các bạn nên cho từ từ vào để thử lại theo khẩu vị gia đình nha. Và mình xào thêm từ 2 đến 3 phút nữa cho cà tím chín và thấm gia vị. Rồi mình cho ớt cắt khoanh vào sau cùng. Cho hành lá cắt khúc, rắc một ít tiêu nữa cho dậy mùi thơm. Vậy là xong rồi đó các bạn. Rất nhanh, mình đã có món ăn ngon lành cho gia đình rồi. Chỉ cần nghe mùi thơm phức từ chảo bốc lên là mình thấy đã đói bụng liền luôn. Món ăn này ăn kèm với cơm trắng là tuyệt vời luôn, rất là bắt cơm đó các bạn. Cà tím thấm vị mắm ruốc, đậm đà béo thơm của thịt ba rọi, cay nồng của ớt sa tế. Tất cả tạo nên một mùi hương đặc trưng khó cưỡng nha. Cà tím mềm thấm gia vị đậm đà, kết hợp với vị béo của thịt ba rọi và hương thơm lừng của mắm ruốc. Ăn quên thôi luôn các bạn ơi. Hãy thay đổi khẩu vị cho bữa cơm gia đình các bạn nhé. Chúc các bạn vui và nấu ăn thật ngon. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.